chào tất cả các bạn, chào mừng các bạn đến với kênh móc len của Mimi Handmade. Hôm nay Mimi sẽ hướng dẫn cho các bạn móc một cái trái tròn bằng len như thế này rất là dễ thương. Thật ra thì các bạn có thể là sử dụng len sợi tự do hết nha. Các bạn có thể là treo trang trí cái dạng đứng như thế này nè các bạn. Lễ Halloween sắp tới các bạn có thể là tận dụng cái trái len này nè, các bạn có thể xen kẽ với trái bí ngô, trái bí đỏ nhỏ các bạn. Thì một trái len, một cái trái bí, một trái len, một trái bí các bạn có thể là treo ngang hoặc là các bạn có thể là treo đứng. Chúng ta có thể là trang trí ở phòng khách, phòng ăn hoặc là phòng ngủ của chúng ta, rất là dễ thương luôn đúng không các bạn. Hoặc là các bạn có thể là treo nôi cho em bé đủ màu sắc như thế này nè, để cho nó ngắm nhìn thấy sinh động hơn và thấy nó tươi tắn ở trong cái khuôn viên nhà mình luôn đúng không các bạn. Các bạn có thể là tận dụng cho cái lễ Giáng sinh sắp tới nữa nè. Chúng ta có thể là làm nhiều màu đỏ để mà chúng ta treo cây thông Noel đó các bạn. Và tận dụng thêm cái này để mà chúng ta có thể là trang trí ở cái phần túi nè. Đó, các bạn có thể thấy là nó có thể thâu ra thâu vô ở cái chiếc túi này, rất là tiện lợi luôn đúng không các bạn. Đó, thâu ra thâu vô ha. Rồi chỉ cần bóp cái này thôi là nó đã thâu vô cho mình rồi nè, rất là xinh xắn và tiện lợi luôn. Mình hy vọng là các bạn sẽ yêu thích cái mẫu này nha, rất là đơn giản thôi à. Bây giờ chúng ta sẽ cùng bắt đầu móc nha các bạn. Các bạn sẽ chuẩn bị cho mình một ít len sợi nha, và màu sắc thì các bạn sẽ phối tự do. Và chuẩn bị kim móc cho mình là kim móc 2 đầu số 3 4, mình sẽ móc đầu số 4 nha các bạn, và kéo cắt len với kim khâu len. Những cái trái len này nè các bạn thì nó sẽ nhỏ nhắn để mình trang trí túi hoặc là treo trang trí đó. Thì các bạn nếu mà muốn tăng cái size này lên, các bạn có thể là sử dụng cái kim móc nó to hơn nha các bạn. Ở đây là kim móc tương đương với 2.5mm đó. Các bạn sẽ tăng size kim lên từ 3, 3.5, 4, 4.5 hoặc là 5 để mà cái trái này nó to hơn. Hoặc là các bạn có thể là tăng size ở cái vòng tròn ma thuật này với nhiều mũi móc đơn hơn mình. Ở đây là mình sẽ làm là 6 mũi móc đơn nha các bạn. Rồi bây giờ các bạn sẽ tạo cho mình một cái vòng tròn, đưa kim móc vào vòng tròn này, kéo len qua, móc lên một mũi móc xích, sau đó móc vào vòng tròn này 6 mũi móc đơn. 1 2 3 4 5 6. Bây giờ các bạn sẽ kéo lại hờ hờ thôi cũng được nữa nha các bạn, không cần kéo chặt quá nha. Rồi các bạn sẽ trượt mũi vào cái chân móc đầu tiên này, chúng ta sẽ kéo len qua và trượt mũi, kết thúc cái hàng móc thứ nhất lên hàng móc thứ hai với một mũi móc xích, đâm kim vào chân móc đầu tiên này. Các bạn sẽ móc cho mình 2 mũi móc đơn cùng một chân, chân móc thứ hai 2 mũi móc đơn cùng một chân, và các bạn lặp lại tương tự như thế đến cuối hàng. Chúng ta sẽ có được là 12 mũi móc đơn cho hàng thứ hai này. Bây giờ mình sẽ móc cùng với các bạn luôn nha. Rồi mình đã tới cái mũi cuối cùng rồi nè các bạn. Ở đây là cái chân mũi giờ nha, chúng ta sẽ không móc vào đây. Các bạn sẽ đếm đủ 12 chân móc là được nè. 2, 4, 6, 8, 10, 12. Rồi bây giờ chúng ta sẽ trượt mũi vào cái chân móc đầu tiên này, kết thúc cái hàng móc thứ hai. Rồi các bạn lại móc lên cho mình một mũi móc xích để gây nên hàng thứ ba, đâm kim vào chân móc đầu tiên, móc một mũi móc đơn, đâm kim vào chân móc thứ hai, móc 2 mũi móc đơn cùng một chân, đâm kim vào chân móc thứ ba, móc một mũi móc đơn, chân móc thứ tư 2 mũi móc đơn cùng một chân. Và các bạn sẽ lặp lại tương tự như thế đến cuối hàng, 1 2 1 2 đến cuối hàng. Chúng ta sẽ có được là 18 mũi móc đơn ở hàng thứ ba này. 1 nè, 2 1 2 1 2. Rồi kết thúc hàng thứ ba, các bạn cũng sẽ trượt mũi vào cái chân móc đầu tiên này, kéo len qua, thực hiện một mũi trượt. Rồi lên hàng thứ tư, móc lên một mũi móc xích. Bây giờ hàng thứ tư này trở đi các bạn sẽ không cần phải tăng mũi nữa, mỗi chân móc các bạn sẽ móc cho mình một mũi móc đơn nha. Rồi các bạn đâm kim vào trong chân móc đầu tiên này, móc một mũi móc đơn,
Trong móc thứ hai, một mũi móc đơn. Trong móc thứ ba, một mũi móc đơn, và các bạn lặp lại tương tự đến cuối hàng. Chúng ta vẫn có 18 mũi móc đơn cho hàng thứ tư này. Kết thúc hàng móc thứ tư, các bạn cũng sẽ trượt mũi vào cái trong móc đầu tiên này. Bây giờ các bạn sẽ làm thêm cho mình hai cái hàng móc giống hệt như hàng móc thứ tư nữa nha, hàng móc thứ 5 và hàng móc thứ 6. Các bạn móc lên một mũi móc xích, đâm kim vào trong móc đầu tiên, một đơn, chân thứ hai, một đơn, chân thứ ba, một đơn, và lặp lại như thế đến cuối hàng. Xong các bạn sẽ kết thúc hàng thứ 5. Và các bạn móc thêm cho mình một hàng thứ 6 nữa. Mình sẽ gặp lại khi các bạn móc đến hết hàng thứ 6 nha. Kết thúc hàng móc thứ 6, các bạn cũng sẽ trượt mũi vào trong móc đầu tiên này. Bây giờ chúng ta sẽ móc lên hàng móc thứ 7. Hàng móc thứ 7 chúng ta sẽ giảm mũi nha các bạn. Các bạn móc lên một mũi móc xích nè, đâm kim vào trong móc đầu tiên, móc một mũi móc đơn. Chúng ta sẽ chụm trong móc thứ hai và trong móc thứ ba lại thành một chân móc. Các bạn đâm kim vào trong móc thứ hai, kéo lên, đâm kim vào trong móc thứ ba, kéo lên. Chúng ta có được 3 vòng len trên kim, các bạn sẽ kéo qua hết một lượt luôn. Và bây giờ chúng ta đã có được một cụm gồm một mũi đơn và một mũi chụm. Như vậy thì chúng ta sẽ làm tổng cộng ở cái hàng này 6 cụm như thế này. Được một cụm rồi, chúng ta sẽ làm thêm 5 cụm nữa nha các bạn. Rồi cái trong móc kế bên này tạo cái cụm mới nè. Trong móc kế bên này các bạn sẽ móc một đơn. Hai trong móc kế tiếp các bạn sẽ móc cho mình một mũi chụm, kéo lên, đâm kim vào trong móc kế, kéo lên. Rồi được 3 vòng len, các bạn kéo qua hết luôn. Rồi chúng ta đã có được một đơn và một chụm. Tiếp tục một đơn, một chụm, một đơn, một chụm, một đơn, một chụm. Rồi cái cụm cuối nè các bạn cũng sẽ móc một đơn và một chụm. Hết mũi, chúng ta sẽ trượt mũi vào cái chân móc đầu tiên này, kết thúc hàng móc. Rồi các bạn lưu ý là khi mà làm những cái này nè, các bạn móc trật tay á, để cho cái form nó đẹp hơn nha. Đó, cái form nó tròn với lại nó đẹp á các bạn. Kết thúc hàng móc thứ 7, chúng ta sẽ móc lên hàng móc thứ 8, cũng là hàng móc cuối cùng. Mỗi chân móc các bạn sẽ móc cho mình một mũi móc đơn nha. Móc lên một mũi móc xích nè, đâm kim vào chân móc đầu tiên, móc một đơn. Chân thứ hai móc một đơn, chân thứ ba một đơn, thứ tư một đơn, thứ năm, thứ sáu, thứ bảy, thứ 8, thứ 9, thứ 10, thứ 11 và thứ 12. Kết thúc hàng móc thứ 8, các bạn cũng sẽ trượt mũi vào trong cái chân móc đầu tiên này. Kết thúc hàng móc thứ 8. Rồi bây giờ các bạn móc lên một mũi móc xích. Chúng ta sẽ cắt ra một cái đoạn len dài để mà chúng ta sẽ khâu lại nha. Rồi các bạn sẽ cố định cái chân móc cuối cùng này lại đi. Lấy kim khâu len, chúng ta sẽ xỏ len qua. Rồi các bạn sẽ xỏ len nha. Rồi các bạn sẽ đâm kim vào cái chân móc kế bên nè, nửa nhánh ở bên trong người mình nè các bạn. Đây có nguyên một nhánh có 2 chân móc thì các bạn sẽ đâm kim vào nửa nhánh nè. Các bạn kéo phần len này, đâm kim vào chân móc kế tiếp ở nửa nhánh bên trong người mình, kéo lên. Các bạn sẽ lặp lại như vậy cho tới cuối hàng luôn. Chúng ta sẽ đâm kim vào nửa nhánh ở từng cái chân móc, rồi kéo len qua ha. Và một lát nữa cái mình sẽ rút nó lại luôn à. Rồi các bạn cũng sẽ làm vô cái chân móc mũi dời luôn nha. Nè, cái chỗ chân móc mũi dời này các bạn sẽ làm cho mình thêm một cái nữa. Rồi bây giờ nó đã được như thế này nè, các bạn sẽ kéo cái len này cho nó nhỏ lại. Đó, nó nhỏ vừa vừa thôi cũng được nữa các bạn.
Và bây giờ các bạn sẽ giấu đi cái đòn len thừa này vào trong mũi móc luôn nha. Rồi, bây giờ chúng ta sẽ xỏ nó vô trong cái mũi móc này để chúng ta giấu nó đi. Rồi các bạn sẽ luồn qua luồn lại và trong móc nữa, rồi các bạn sẽ cắt đi cái đoạn len này nha. Đây các bạn, đây là một cái túi bánh. Mình lấy cái này nè để mình trang trí ở chỗ này, giống như là một cái trái cherry hoặc là trái gì mà mình hay ăn chỗ cái phần kem á các bạn, thì nó có dán lên á, thì cái này nó mô phỏng như thế ha. Và cái này nè, chúng ta có chừa cái lỗ thì xỏ cái phần những cái đoạn dây móc xích này nè qua một cách rất là dễ dàng luôn. Và bây giờ nếu mà các bạn sử dụng cho cái này thì các bạn sẽ kết vào ha. Mình có hướng dẫn cho các bạn ở cái clip kế tiếp là móc cái túi bánh kem này cũng như là cái túi cây thông Noel á. Hy vọng là các bạn sẽ xem thêm cái clip đó nha, để mà mình ứng dụng vô. Và bây giờ các bạn sẽ, nếu mà treo á, thì chúng ta sẽ móc một cái đoạn dây móc xích. Các bạn nếu mà treo trong phòng á, thì các bạn làm bằng len thì nó sẽ cũng đẹp. Nếu mà các bạn treo ngoài trời á, thì các bạn sẽ làm bằng cái sợi cô tông đi, có gì mình giặt nó dễ hơn ha, nó không có bị nhăn nhiều á các bạn. Rồi bây giờ các bạn sẽ tạo cho mình một cái nút thắt. Rồi các bạn sẽ móc lên cho mình một cái đoạn dây móc xích dài nha các bạn. Khi mà các bạn muốn treo bao nhiêu cái trái này á, thì các bạn sẽ móc tới cái độ dài mà các bạn thấy vừa ý rồi. Và cái màu của cái cọng dây này thì các bạn sẽ móc tùy thích luôn nha. Rồi bây giờ chúng ta sẽ móc tới cái đoạn mà mình cần nha các bạn. Mình đã móc xong một cái đoạn dây móc xích dài là 40 cm đó các bạn. Rồi bây giờ chúng ta sẽ kết nó để tạo cái lỗ để mà chúng ta máng nha. Các bạn sẽ làm tự do ha. Muốn cái lỗ nhỏ thì chúng ta sẽ dời qua cái nhỏ, và muốn nó to hơn thì các bạn sẽ dời qua cái chỗ nó dài hơn. Rồi các bạn sẽ trượt mũi cho mình nè, móc lên một mũi móc xích, cắt len nha các bạn. Rồi như vậy là chúng ta đã có một cái đồ này. Để nữa chúng ta sẽ máng nè. Các bạn sẽ lấy cái kim khâu len đi. Chúng ta sẽ xỏ cái phần ở phía dưới á, để chúng ta sẽ luồn nè. Bây giờ mình sẽ luồn màu vàng trước nha các bạn. Cái này nó ở phía trên, mình luồn từ phía dưới á, thì các bạn sẽ luồn từ cái điểm nhỏ nè vô tới cái điểm to ha. Nè, cái này là cái cuối hàng của mình nè. Rồi các bạn sẽ đưa nó qua bên đây đó. Rồi tới màu nào thì các bạn sẽ xỏ tới màu đó nha. Mình sẽ làm là vàng, đỏ, rồi hồng, rồi xanh nha các bạn. Rồi mình tới màu xanh này nè. Rồi cái chỗ này á, các bạn sẽ cột nó lại để nó cố định lại được cái trái này nè các bạn. Đó. Rồi cột nó lại như thế ha. Rồi các bạn sẽ cắt đi cái đoạn len thừa này đi. Rồi như vậy là chúng ta đã có được một cái dây để mà chúng ta treo rồi nè. Nữa các bạn cũng sẽ mình sẽ canh chỉnh lại nha, để cho nó đều hơn các bạn. Một lát nữa các bạn sẽ giấu đi cái sợi len màu trắng này để mà các bạn sẽ hoàn thành nó nha các bạn. Đó, chúng ta có thể là treo trang trí rất là dễ thương cho cái dịp Noel sắp tới cũng như là lễ Tết, thì các bạn có thể là làm nhiều màu và các bạn trang trí nha, và ứng dụng cho cái việc làm cái phần túi này nè các bạn. Đó, rất là dễ thương, rất là cute đúng không các bạn? Mình hy vọng là các bạn sẽ yêu thích cái mẫu này nha. Nếu mà các bạn yêu thích đó, các bạn nhớ nhấn like video này giúp mình và bình luận ở phía bên dưới nếu mà các bạn móc thành công rồi nha. Và ủng hộ Mimi thêm một cái lượt đăng ký kênh nha các bạn. Mình cảm ơn các bạn rất nhiều luôn. Và mình cũng cảm ơn các bạn đã dành thời gian theo dõi hết video clip này và thực hiện cái mẫu này cùng mình nha. Bây giờ mình xin chào tạm biệt các bạn và hẹn gặp lại các bạn ở những clip sau nha. Bye bye.